Mục đích của Nga khi mà mình làm cái livestream này đơn giản là muốn cho tất cả các bạn đồng nghiệp có thể làm nghề một cách thuận tiện hơn và dễ dàng hơn. Và bản thân Quỳnh Nga rất là hiểu tâm tư, đặc biệt là của những bạn mà mới bước chân vào nghề, không biết hỏi ai, làm nghề còn rất là nhiều bỡ ngỡ. Thật ra Nga thương các bạn thì ít thôi, mà Nga thương những cái người mà nằm xuống cho các bạn làm là nhiều hơn. Những cái người mà đã dành toàn bộ lòng tin để đưa cho các bạn khuôn mặt của họ để các bạn có thể tự biên tự diễn đấy, và họ mất tiền luôn nhưng mà ra kết quả không ưng ý, ra những cái thảm họa, thì Nga thương nhất là những người đấy. Thế còn thương các bạn thì cũng một phần thôi, còn thương nhất là những người đấy, bởi vì khuôn mặt mỗi người chỉ có một thôi. Cho nên mọi người hãy làm cái nghề này một cách rất cẩn thận nhé mọi người. Mình thấy có những người học nghề phun xăm mà ngay từ lúc bắt đầu học đã không tôn trọng cái nghề này rồi ấy. Ví dụ như là nghĩ rằng là cái nghề này nó dễ lắm này kia, xong rồi học qua quiz, sau đó là đè người khác ra để làm sau đó là ra các cái thảm họa rất là kinh khủng mà trong lòng không mảy may áy náy. Những người này rất là nhiều luôn, và họ cũng không cần đi học thêm luôn, họ cũng không cần phải nghe ai giải thích, không cần phải nghe ai chỉ cho họ không cần hỏi ai hết. Họ tiếp tục đưa những cái vật thí nghiệm vào để họ tiến bộ bằng kinh nghiệm. Nhưng mà kinh nghiệm của họ thì họ cũng chẳng ghi chép gì cả. Nên là có khi họ nghĩ ra cái này hay quá, họ thử nghiệm cho 10 người luôn. Và họ thử nghiệm như vậy là đến lúc họ sai hàng loạt. Và sau đấy họ không ghi chép nên họ chẳng biết là họ sai ở đâu cả. Nên là Nga cảm thấy rất là xót xa với những người mà nằm xuống để làm chuột bạch cho những cái bạn làm nghề như vậy ấy. Cho nên là Nga mới muốn chia sẻ ở đây với các bạn nhé. Bạn Nhật Lệ Trần hỏi là môi khách ra nước môi nhiều thì ăn mực khó hơn phải không em? Vâng, chị đúng rồi chị ạ. Khách ra nhiều nước môi thì ăn mực sẽ khó hơn. Với những khách mà da môi mỏng mà ra nhiều nước môi ấy, thì chúng ta phải lưu ý là gì? Lượt đầu tiên các bạn đừng quan tâm đến việc là mực của chúng ta sẽ vào nhiều hay ít, mà chúng ta sẽ quan tâm đến cái lực tay của các bạn. Các bạn đi một lượt rất là nhẹ thôi, sau đó các bạn ủ cái tê trợ cho cái da môi nó có độ đanh. Và sau đó các bạn xác định luôn cái môi này nó rất là khó lên đậm được nhá. Mà nó sẽ vào được bao nhiêu thì vào. Đây là các bạn sẽ đi vào mực từ từ và đi các đường kim ngắn, nhẹ tay vào mực từ từ. Và môi này không lên đậm ngay được từ lần đầu tiên. Các bạn sẽ hẹn khách sau 2 tháng quay lại để vào màu thêm một lần nữa nhá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến một câu hỏi tiếp theo. Chị ơi, tại sao lúc làm môi bình thường, hôm sau môi khách lại sưng to và căng như thế này vậy chị? Những tình trạng này các bạn có gặp nhiều không ạ? Cái tình trạng môi này Nga thấy là rất là nhiều người gặp phải luôn đấy ạ. Môi này thì sưng cũng là sưng nhưng mà không phải là sưng to lắm. Nhưng mà khách hàng cũng khá là hoảng hốt nếu như mà các bạn không có giải thích với khách hàng và không có nói trước với khách hàng. Nga trả lời câu này trước khi trả lời về cái tình trạng môi sưng này nhá. Bạn Nguyễn Hồng Anh có hỏi là chị ơi, bình thường làm môi thì chị là người làm nghề lâu năm thì chị làm 10 môi thì mấy môi phải dặm lại lần 2. Môi nào Nga cũng yêu cầu khách đến kiểm tra nhé các bạn. Trừ trường hợp khách hàng người ta quá ưng ý với kết quả và người ta nói rằng là chị quá ưng rồi, chị không đến nữa đâu thì thôi. Chứ còn Nga đều khuyến khích khách hàng tới kiểm tra môi nhé các bạn. Các bạn đừng bao giờ mong rằng là mình làm một phát ăn ngay. Với những cái môi nào mà thứ nhất là da môi không bị khô, thứ hai nữa là cái nền môi nó không quá thâm thì làm một lần là làm được rồi. Chứ còn nếu mà với một nền môi mà bị thâm, da môi mà quá là khô, thì da môi quá khô thì nó làm gì còn da để bám nữa. Cái đặc biệt là phần lòng môi chẳng hạn, thì các bạn phải dặm lại chứ, bởi vì các bạn lúc đấy các bạn đang phun trên cái da chết thì nó đâu có bám được mực mấy đâu, thì các bạn phải dặm chứ sao ạ. Cho nên là dặm hay không dặm nó sẽ phụ thuộc vào cái nền môi đấy nó có quá thâm hay không, nó có bị khô quá hay không nhé các bạn. Còn nếu mà với một cái nền môi không quá thâm và môi không bị khô thì Nga sẽ làm một lần là thường là khách hàng họ sẽ không quay lại để dặm nữa rồi. Còn những cái trường hợp như Nga vừa nói thì Nga luôn luôn nhắc khách hàng quay lại để chúng ta làm một sản phẩm nó được hoàn hảo hơn nhé các bạn. Chứ còn đừng mong là mình làm một lần là sẽ không phải dặm. Còn thực ra nếu như các bạn đã làm chỉnh chu ở cái lần thứ nhất rồi thì cái lần dặm lại các bạn nó rất là nhanh và rất là đơn giản thôi. Bạn Nam trả lời là có phải do khách ngủ qua đêm cơ môi không hoạt động nên bị sưng phải không bạn? Đúng rồi, chính xác rồi. Còn có bạn Phạm Ngân trả lời khách không kiêng đúng, do nề tê và môi không hoạt động nhiều. Do nề tê, do khách ít hoạt động cho nên môi bị sưng. Chính xác ạ. Mọi người trả lời rất chính xác nhưng Nga sẽ tổng hợp lại cái câu
trả lời này nhá. Khi mà các bạn sử dụng thuốc tê cho khách hàng ấy ạ, thì cái thuốc tê ngoài tác dụng giảm đau nó sẽ làm co cái thành mạch máu ở dưới da. Cho nên là trong quá trình làm thì nó còn có tác dụng cầm máu. Nên là lúc mà các bạn làm thì máu và nước môn nó sẽ ra ít khi mà các bạn có sử dụng thuốc tê. Thế thì khi mà nó ra ít như vậy ấy, thì môi khách hàng sau khi làm xong sẽ không sưng. Nhưng mà sau đó thì sao? Sau đó là cái da môi của khách hàng ấy bắt đầu là xe lại, bắt đầu nó lại có quá trình lên vẩy, thì giống như là cái da môi nó sẽ đóng lại. Thì khi mà nó đã đóng lại rồi, giống như một cái cửa đóng kín rồi á, thì cái thuốc tê lúc này một lúc sau bắt đầu nó nhả cái thuốc tê đi, thì các thành mạch ở dưới da bắt đầu giãn nở ra lại bình thường. Nó nở ra bình thường thì nó sẽ gây ra hiện tượng gì? Nó gây ra hiện tượng chảy máu ở dưới da môi. Trong khi đấy cái da môi đã lên vẩy, nó đã đóng kín lại rồi thì sao? Thì môi nó sẽ bị phồng lên. Có nghĩa là nó sưng sau khi làm. Và nó sẽ biểu hiện rõ nhất khi mà khách hàng đi ngủ. Khách hàng ngủ thì cái môi người ta không có hoạt động nữa. Để tĩnh quá thì môi không hoạt động thì máu nó sẽ không lưu thông được, mà nó sẽ đọng ở đó thì nó sẽ bị phồng lên. Thì với cái tình huống như thế này, chỉ cần bảo khách là hoạt động môi, nhai kẹo cao su, hoạt động môi, nói chuyện hát nhiều, 1-2 tiếng sau thì nó sẽ hết. Còn nếu như mà nó lại còn sưng quá dài cả ngày hôm đấy thì có nghĩa là cái lần làm vừa rồi của các bạn là lực tay của các bạn quá mạnh nhá. Còn thông thường ra thì môi nó mà sưng lại một chút vào buổi sáng ngày hôm sau thì nó cũng không có gì quá lo ngại cả. Khách hàng chỉ cần hoạt động môi nhiều một chút là nó sẽ ok thôi. Tình huống này tình huống khá là phổ biến, rất là nhiều bạn gặp phải luôn. Nên là các bạn nên nói trước với khách hàng để tránh khách hàng người ta bị sốc. Người ta bị sốc rằng là hôm sau tự nhiên ta bị vậy, người ta tưởng là môi người ta bị làm sao. Thế là mình nói trước, rằng là dặn trước là có thể ngày hôm sau chị sẽ bị như vậy nhé, chị đừng quá lo lắng nhé, thì người ta sẽ chấp nhận cái điều đấy, bởi vì chúng ta đã lường trước được rồi. Rồi do cơ địa môi sưng nữa, đúng rồi, nó cũng có thể một phần do cơ địa nữa các bạn ạ. Rồi mọi người, cái tình huống này mọi người gặp rất là nhiều và cũng có rất là nhiều bạn trả lời đúng nhá. Thục tú là môi dặm lại đi thẳng màu chính hay vẫn phải dặm lại một lượt cam? Thế khi mà khách hàng đến quay trở lại với các bạn để dặm môi thì các bạn hãy nhìn cái nền môi của khách hàng. Nếu còn thâm thì các bạn xử lý một lớp cam nữa cho nó hết hẳn thâm rồi các bạn vào màu. Còn nếu hết thâm rồi, nền đã rất là sáng rồi thì các bạn vào màu chủ đạo nhé mọi người. Cái này sẽ tùy thuộc vào cái nền môi của khách hàng sau khi mà người ta quay lại với mình nhá. Cường Thu đã theo dõi để chị ở chế độ xem trước, xem live, chị học được rất là nhiều điều hay. Cảm ơn bạn Cường Thu nhá. Haley Huỳnh, nghe chị giải thích hay lắm để biết giải thích với khách. Đúng rồi, chúng ta cần phải biết tất cả để chúng ta có thể làm một người làm nghề cực kỳ thông thái trong mắt khách hàng. Và khi mà mình thông thái thì khách hàng sẽ cực kỳ tin tưởng với mình luôn. Và khách hàng sẽ giới thiệu thêm rất là nhiều khách cho mình nhá. Em làm môi nào cũng bị sưng cho dù đi rất nhẹ, không ra máu nhưng vẫn sưng to vù là tại sao ạ? Câu này là rất là sai rồi nhá. Câu hỏi này nghe rất là sai rồi này. Nếu như câu hỏi là em đi rất là nhẹ, không ra máu nhưng bị sưng vù thì chúng ta có thể đổ cho cơ địa nếu như mà làm một môi nó bị như vậy. Còn nếu như mà làm môi nào cũng bị thì là nguyên nhân sẽ nằm ở phía bạn, về kỹ thuật của bạn. Lực bạn nghĩ rằng nó đi nhẹ nhưng thực tế nó không hề nhẹ, và nó phản ánh bằng cái việc là cái môi của khách sưng lên. Nghĩa là lực tay của bạn đang bị mạnh và bạn cần phải cải thiện về mặt kỹ thuật của cá nhân bạn chứ không phải từ các nguyên nhân khác nhá. Nếu như các bạn làm 10k mà cả 10k đều hỏng như nhau thì chắc chắn là lỗi ở bạn rồi. Còn 10k mà chẳng may có 1k nó hơi sai thì có nghĩa là có thể là do nguyên nhân từ cơ địa nọ kia. Nhưng mà 10k mà đều sai hết thì là do chúng ta rồi. Và đặc biệt ở đây là chảy máu và sưng thì chắc chắn là do kỹ thuật của bạn rồi nhá. Chứ không phải 10 người mà cơ địa máu loãng cả 10 được, đúng không các bạn? Môi nào cũng phải trải qua giai đoạn trầm màu à chị? Đau đầu nhất thời gian trầm màu chị à? Chính xác, môi nào cũng phải trải qua cái giai đoạn trầm màu nhá. Nên là các bạn cần phải phát cho khách một cái tờ hướng dẫn chu trình phục hồi của môi. Nó sẽ có ngày 1 như thế nào, ngày 2, 3, 4 như thế nào, 1 tuần sau như nào, 2 tuần sau như nào. Khách hàng xem như thế, đồng ý như thế để khách hàng nắm được, chứ tránh khách hàng làm phiền chúng ta nhé. Ngày nào khách hàng cũng nhắn là sao môi chị chưa lên màu. Trời đất ơi, môi chị lên màu chưa lên màu nó là do chị chứ em đâu kiểm soát được, đúng không? Em chỉ làm hết sức rồi, còn môi chị lên màu không, sẽ do cơ địa của chị. Cái này em đã giải thích hết cho chị rồi, đúng chưa ạ? Rồi em làm môi hay bị bầm là sao hả chị? Môi bị bầm là do lực tay nhá em nhá. Và môi bị bầm thì nếu mà có một số khách hàng, nếu như mà môi nào mình làm cũng bị bầm thì chắc chắn là do mình. Nhưng mà thi thoảng Nga làm cũng sẽ có 1-2 cái môi hơi bầm một chút các bạn ạ. Bản thân Nga làm nghề lâu rồi cũng sẽ có gặp cái tình huống như vậy, bởi vì sẽ có những cái môi da rất là mỏng, như nào gọi là da siêu mỏng và dễ bị bầm, là khi các bạn đi một lượt kim rất là nhẹ, sau đó các bạn ủ một cái lớp tê trợ lên mà các bạn thấy những cái chấm sung huyết ở trên môi ấy, chấm chấm đen đen ấy, các bạn đã gặp bao giờ chưa ạ?
thì đó là những cái môi mà nó bị rất dễ bị bầm. Đấy, thì những cái môi như thế thì các bạn nên sử dụng GS nhá. GS là một trợ thủ rất đắc lực cho những cái môi như vậy. Nhưng mà nó chỉ giải quyết được với bầm nhẹ thôi, chứ còn mà bầm mà sâu quá và nặng quá rồi thì nó cũng không cải thiện được mấy đâu. Chứ không phải chúng ta cứ làm cho môi khách bầm dập te tua xong chúng ta bôi GS vào và cầu trời là nó sẽ hết bầm nhé các bạn. Ngoài cơ địa, môi sưng là do lực tay chứ không phải do máy phun chính xác ạ. Các bạn hãy luôn nghĩ đến cái yếu tố kỹ thuật của mình là yếu tố đầu tiên nhá. Một sản phẩm phun xăm tạo ra thì 70% cái kết quả nó đến từ kỹ thuật cá nhân của các bạn, và 30% nó sẽ đến từ mực các bạn sử dụng, máy các bạn sử dụng, công cụ các bạn sử dụng, những cái yếu tố khác và cơ địa của khách hàng. Còn quan trọng nhất vẫn là do kỹ thuật của các bạn. Kỹ thuật của các bạn tốt, các bạn có thể cải thiện được và khắc phục được hết nhược điểm của những yếu tố còn lại nhá. Nên nếu các bạn làm mãi mà không được một cái sản phẩm nào ra gì ấy, hoặc là cái xác suất tỷ lệ mà 10 sản phẩm các bạn làm ra may quá được một sản phẩm đẹp, thì chắc chắn nó là do kỹ thuật của các bạn nhá. Thì chúng ta cần phải trau dồi lại kỹ thuật nha các bạn, chứ đừng đổ tại máy, đừng đổ tại mực, đừng đổ tại gì hết. Bởi vì học viên của Quỳnh Nga học ở đây ấy là các bạn sử dụng máy thần thánh hết. Các bạn có thể làm mày, làm mí, làm môi làm được hết bằng máy thần thánh, là một cái máy rất là cơ bản và đơn giản mà bạn nào cũng biết đến cái máy đấy rồi, đúng không ạ? Và máy đấy thì giá nó cũng rất là hợp lý luôn. Đây là đồ dùng dụng cụ, các cái vật tư thay thế của nó cũng rất là rẻ luôn. Nga đi tiếp trường hợp tiếp theo nha. Rồi, có một cái câu hỏi này thì như Nga có hứa ở đầu livestream ấy, là sẽ nói lại về màu trắng. Ở trên hội thì có một số anh chị có nói là không nên sử dụng màu trắng, màu da, màu vàng chanh để xử lý cho môi là rất độc hại cho khách hàng, có phải không bạn? Nga nghĩ là bạn hiểu nhầm ấy. Các anh chị ấy nói rằng là cái màu trắng, màu da là nó nguy hiểm, nghĩa là khi mà mình sử dụng cho khách thì nó dễ gây tai nạn thôi, chứ nó không phải là độc hại. Nga không biết có phải là bạn hiểu nhầm không nữa. Về phía Nga thì Nga không sử dụng màu trực tiếp màu trắng, mà Nga sẽ sử dụng những cái màu mà nó được tạo ra từ màu trắng, hay nói cách khác là màu trắng là màu gốc của nó, thì Nga sẽ sử dụng những màu sữa hoặc là màu da, chứ Nga sẽ không trực tiếp sử dụng màu trắng. Bởi vì khi mà chúng ta sử dụng màu cấp 2 của màu trắng ấy thì chúng ta sẽ ít gặp phải những cái tai nạn do màu trắng gây ra. Thế thì tại sao cái màu trắng nó lại dễ gây ra những tai nạn trong phun xăm như thế thì Nga đã chia sẻ ở livestream trước rồi. Nên các bạn có thể tìm lại livestream trước. Thì Nga sẽ nói qua lại một chút để trả lời cho bạn nhé. Bởi vì bạn đã comment vào cái bài post của Quỳnh Nga và Nga sẽ ưu tiên trả lời những cái comment này. Thế thì với màu trắng ấy, thì phân tử mực màu trắng nó sẽ có đặc điểm gì? Về nguyên liệu tạo ra phân tử mực màu trắng nó sẽ khác hoàn toàn so với nguyên liệu tạo ra các phân tử mực khác. Nguyên liệu tạo ra cái phân tử mực màu trắng nó là titanium oxide và barium sulfat. Phân tử mực nó sẽ khá là lớn và nó có độ nhẹ, cho nên nó sẽ dễ dàng bị nổi lên trên bề mặt. Nên là khi mà các bạn sử dụng màu trắng nhiều ấy, ví dụ như các bạn sử dụng màu trắng, các bạn mix với các cái màu khác, thì theo thời gian ấy, thì những cái màu khác thì nó sẽ có độ chìm, còn riêng cái phân tử màu trắng nó sẽ có cái độ nổi lên trên nhé các bạn. Thế cho nên là cái môi mà sử dụng quá nhiều màu trắng thì nó sẽ rất dễ bị bạc màu. Nên là màu trắng mình nên hạn chế vì cái lý do như vậy. Chứ còn về yếu tố độc hại thì cũng một phần, nhưng mà nó không phải là tất cả. Bởi vì cái màu trắng ấy, chúng ta không thể dùng laser để bắn phá được. Thường chúng ta muốn đào thải mực ấy, thì laser nó sẽ bắn vỡ các phân tử mực, nghiền nát chúng và nó sẽ đào thải ra bên ngoài cơ thể của chúng ta. Khi mà nó nghiền nát thành nhỏ hơn, nó sẽ dễ đào thải hơn. Còn phân tử quá to nó sẽ không thể tự đào thải được. Đây là nói cách khác là màu trắng ở trên da sẽ không thể tự đào thải được, mà nó lại không bị bắn vỡ bởi laser. Cho nên là cái đào thải của màu trắng lại cực kỳ khó khăn. Nhưng mà thực tế thì nếu như các bạn sử dụng một cái liều lượng nhỏ màu trắng, nghĩa là các bạn không sử dụng trực tiếp màu trắng mà các bạn sử dụng cái màu cấp 2 của màu trắng, là lấy ví dụ như màu sữa, màu da, thì nó sẽ làm nhạt cái màu thâm rất là tốt. Nên là ví dụ những cái môi thâm quá là nặng ấy, thì các bạn đi mà các bạn có mix với một chút màu sữa chẳng hạn vào ấy, thì nó sẽ làm nhạt cái môi đấy đi và giúp các bạn đưa màu cam vào xử lý tốt hơn. Giống như ở đầu livestream Nga đã chia sẻ nhá. Các bạn hoàn toàn vẫn có thể lấy mực đi bằng dung dịch được nha các bạn, cho nên đừng quá lo lắng về cái điều đó. Nên các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được, nhưng ở một liều lượng nhỏ và sử dụng một cách hết sức cẩn thận thì nó cũng không có quá nguy hiểm đâu ạ. Nên là đừng có quá tẩy chay các bạn. Chúng ta làm nghề thông minh, chúng ta biết điều tiết thì chúng ta hoàn toàn có thể làm nghề một cách thành công nhé. Rồi bây giờ Nga sẽ cho các bạn xem một cái tình trạng môi rất là kinh khủng. Rồi cái tình huống môi này nhìn xót xa ghê á. Thì chúng ta phân tích với nhau một chút về cái tình trạng môi này nhá. Cái môi này là bị sẹo, đúng không ạ? Bị sẹo ở viền môi, sẹo ở tim môi. Môi trên thì màu hồng rực sáng hơn, còn môi dưới thì vẫn còn thâm. Hai vấn đề sẹo và thâm loang. Thế nguyên nhân gây ra sẹo là gì? Nguyên nhân gây ra sẹo là do là do chúng ta đi quá sâu tay.
Có một số bạn nói rằng là do cơ địa khách bị sẹo lồi cho nên là nó gây ra tình trạng sẹo. Không phải các bạn ạ. Kể cả khách cơ địa sẹo lồi, nếu như các bạn đi đúng kỹ thuật nó cũng không bao giờ nó lồi được nha các bạn. Còn trừ khi mình đi sai kỹ thuật thôi ạ. Thì cộng với khách cơ địa sẹo lồi thì đương nhiên là nó sẽ bị lồi lên rồi. Nên với cái viền môi là chúng ta lưu ý, đối với viền môi tuyệt đối không bao giờ được phun sâu để chảy máu nha các bạn. Mà chúng ta sẽ phải đi một lực vừa đủ nhẹ nhàng, tuyệt đối không được phép để chảy máu khi chúng ta đi viền môi. Còn môi này đi chắc chắn là bị chảy máu nên cái viền nó bị sẹo rất là sâu như thế kia. Cả cái môi trên đi cũng rất là sâu nên là nó có cái tình trạng như bị sẹo luôn, cả cái môi trên rất là cứng luôn. Đấy thì nguyên nhân đối với môi loang thì Nga đã giải thích rồi. Được chưa? Các bạn nào chưa hiểu thì có thể xem lại livestream trước hoặc kéo lại livestream này xem từ đầu. Thì sẽ bắt đầu tìm thấy được cái nguyên nhân nên Nga sẽ không nói lại nữa. Thế thì đấy là cái tình trạng và nguyên nhân của cái môi này. Thế còn cái cách giải quyết của môi này là như thế nào? Tối ưu nhất lại là câu nói cũ, hút hết mực ra. Bởi vì môi này nó đã cứng và đanh rồi. Còn cái cách xử lý đối với môi này là gì? Môi này thì nó đã sẹo rồi thì mình sẽ hình dung và phải giải thích với khách hàng là một khi đã bị sẹo thì môi vĩnh viễn không bao giờ có thể trở về trạng thái bình thường được nhé các bạn. Nên các bạn phải phân tích với khách hàng điều gì được làm được và điều gì không làm được để khách hàng có thể hình dung một cách tốt nhất. Khách hàng không bị hoang tưởng, không bị ảo tưởng nhá. Đấy, đây là cái môi này là hỏng rồi, mình chỉ cứu để cho nó đỡ hỏng thôi. Và một khi môi đã bị sẹo thì vĩnh viễn nó sẽ có cái vết sẹo đấy, các bạn sẽ không thể chữa được sẹo ở trên môi. Đây là môi này chúng ta sẽ không xử lý được sẹo mà chỉ xử lý được về màu sắc thôi. Thì đơn giản là môi này các bạn sẽ xử lý như một cái môi thâm loang thông thường. Thì môi thâm loang xử lý như thế nào mời các bạn xem lại livestream nhé. Và đặc biệt với những cái phần bị sẹo thì các bạn có thể lựa chọn cái đầu kim nó hơi nhỏ hơn một chút để hạn chế cái tình trạng bị chai. Tại vì vùng sẹo là da nó rất là chai và cứng rồi thì mình sẽ dùng đầu kim bén một chút. Đầu kim 0.18 hoặc 0.25 để chúng ta đưa được mực vào trong những cái phần da bị chai này rồi. Và những cái trường hợp nào phần nào chai quá các bạn có thể sử dụng biện pháp là chấm mực nha. Một số phần bị chai quá không thể vào được. Đấy là một số cái bí quyết nhỏ Nga bổ sung thêm cho tất cả các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái môi tiếp theo ạ. Một cái môi tiếp theo cũng trông rất là đau, rất là xót xa. Cái môi này các bạn thấy cái tình trạng môi này nó như nào? Chúng ta sẽ phân tích và phỏng đoán nguyên nhân. Và khi chúng ta biết được nguyên nhân thì chúng ta sẽ biết cách tránh. Và đồng thời chúng ta sẽ có cách xử lý đối với cái môi này luôn. Đầu tiên chúng ta hãy nhận định này, cái môi này là môi rất là khô đúng không các bạn? Thứ nhất là nó rất là khô. Thứ hai nữa là nó rất là gì ạ? Rất là nhăn. Mọi người thấy nó nhăn nhiều không ạ? Thứ ba là gì? Là màu không đều đúng không ạ? Thế từ các cái vấn đề ở trên môi này chúng ta có thể nhìn nhận ra được cái nguyên nhân gây ra cái môi này. Việc vừa nhăn và vừa khô nó sẽ đến từ nguyên nhân gì? Nó sẽ đến từ việc khi mà thực hiện kỹ thuật đi kim bị sâu tay và môi bị sưng to. Và khi môi mà bị sưng to như thế này ấy ạ, thì nó giống như một quả bóng nó bị xì hơi thì quả bóng nên nó sẽ bị nhăn nhúm lại các bạn ạ. Và nó còn khô nữa, đi kim sâu tay môi sẽ rất là khô nhé các bạn. Nó sẽ bong chóc hết lớp này đến lớp khác và môi rất là khô nếu như các bạn đi sâu. Còn nếu các bạn phun đúng tầng da thì nhiều khi môi của chúng ta còn mịn mượt hơn và bóng đẹp hơn rất là nhiều. Thứ hai nữa, đấy là cái phần môi này màu nó không có được đều, nó có hiện tượng loang nhẹ đấy ạ. Nhưng mà Nga nhìn thì cái loang này, cái màu mực nó không có bị quá là dày. Cho nên là phần màu nhạt thì Nga sẽ không đi xử lý kỹ mà Nga sẽ đi trọng tâm xử lý vào cái phần bị thâm thôi ạ. Thì cái phần thâm sẫm thì chúng ta sẽ xử lý cái lực tay không đều nó gây ra cái hiện tượng này đấy các bạn. Đó, màu nó không đều nhá. Thì đấy là nguyên nhân gây ra cái tình trạng màu không đều, cái lực tay là lần một. Đấy là lần này chúng ta làm thì chúng ta sẽ phải xử lý cái phần màu thâm sẫm. Các bạn sẽ xử lý bằng việc các bạn đi màu cam tươi, những cái phần thâm sẫm các bạn đi kỹ để cho nó bật cái tông sáng lên. Và sau đó các bạn có thể phủ lại toàn bộ môi này bằng màu cam đỏ. Và riêng đối với phần lòng môi thì các bạn có thể đánh thêm một lớp màu đỏ nữa vào lòng môi để nâng cái độ đậm lên. Được chưa? Và cái môi này thì sau lần làm của các bạn thì các bạn nên cho khách sử dụng tế bào gốc để tái cấu trúc lại cái da môi nhá. Cái môi này là đang bị mất cấu trúc da môi rồi đấy ạ. Và có một số vùng như là nó sắp bị sẹo rồi đấy. Và những cái môi này khi các bạn nhận thì các bạn nên giải thích với khách rõ về những gì mình làm được. Nghĩa là mình sẽ chỉ làm được ở mức độ như thế nào thôi, chứ các bạn đừng có hứa hiêu hứa vượn. Cái môi này là rất là mệt luôn, cực kỳ mệt luôn.
Đấy, còn nếu mà để tối ưu thì lại là gì? Lại hút hết mực ra cho đỡ dày mực, sau đó làm lại. Nhưng mà như Nga nói đấy, là hôm nay Nga sẽ không đề cập đến vấn đề hút dung dịch, mà Nga sẽ đề cập chính đến cái vấn đề là sử dụng màu sắc thôi. Cái môi này bôi Vaseline nó cũng không ăn thua nhiều lắm, nó cũng sẽ đỡ, nếu mà khách chăm bôi cũng sẽ đỡ, nhưng mà nên cho khách dùng tế bào gốc các bạn ạ. Các bạn dùng tế bào gốc để tái cấu trúc lại cái môi ấy thì nó sẽ tốt hơn. Nhất là sau khi các bạn mới phun xong thì đang có các cái đường dẫn thì các bạn có thể cho khách sử dụng luôn tế bào gốc và sử dụng những cái loại dưỡng môi chống nắng thật là tốt nhá. Đối với phun môi là bắt buộc phải sử dụng cái loại dưỡng chống nắng tốt nhá. Rồi, Nga sẽ trả lời một số các cái câu hỏi của các bạn này. Cho em hỏi là một lần mà dày mực quá thành màu đỏ tím, em đi lại bằng màu vàng cam rồi đi cam tươi có được không ạ? Nhiều khi mọi người cứ bị rối loạn về cái màu sắc ấy. Các bạn hãy học thuộc bánh xe màu sắc và xác định được chính xác cái màu đối nghịch với cái màu mình cần xử lý đó là màu gì và đi trọng tâm vào màu đó nhá. Ví dụ như môi bị đỏ tím thì các bạn bị tím thì các bạn đơn giản là các bạn dùng vàng thôi ạ. Thì các bạn phải hiểu rõ là màu vàng là màu đối với màu tím. Và sau đó là các bạn có thể mix thêm màu cam vào. Ví dụ nhá, Nga lấy ví dụ môi nào mà tím nặng thì các bạn sẽ đi chủ đạo là màu vàng để át tím. Còn nếu mà nó tím vừa vừa, các bạn có thể thay thế bằng màu cấp 2 của màu vàng, đó chính là màu cam. Nếu mà tím ít thì dùng màu cam, còn nếu mà tím nhiều thì dùng màu vàng. Còn nếu mà tím vừa vừa thì mix hai cái vào với nhau. Mình phải nhận định được màu đối với nó là màu gì, nó chính là màu vàng nhé các bạn. Và màu cam nó chính là màu cấp 2 của màu vàng. Được chưa? Cho nên là sẽ tùy từng cấp độ để các bạn đưa vào nhá. Chị ơi, em muốn hỏi cách hút dung dịch khi đã đi màu da mà nó chưa hết màu phần đuôi thừa, vì trước kia người ta đi sâu kim quá ạ. Em phủ màu da lên nó không ăn thua nên em muốn hút da bằng dung dịch. Các bạn có thể xem trên YouTube, Nga có hướng dẫn cách hút mực bằng dung dịch rất là chi tiết trên kênh YouTube nha, em có thể vào đấy để xem nhá. Còn bạn nào không biết có thể inbox cho Nga sẽ gửi link cho các bạn nhá. Nga chia sẻ tiếp nhá, nhiều câu hỏi lắm luôn, nhưng mà có một số câu hỏi nó không nằm trong những phần mà Nga sắp chia sẻ tới đây, cho nên Nga sẽ tạm gác lại nhá, và Nga sẽ trả lời sau nhé các bạn. Các bạn cứ đặt câu hỏi, Nga sẽ trả lời sau nhá. Còn Nga sẽ trả lời theo cái mạch đang chia sẻ với các bạn nhá. Rồi bây giờ chúng ta đang gặp một cái môi rất là thần sầu ở đây. Mọi người nhìn cái môi này, mọi người có tá hỏa không ạ? Cái môi này là môi làm rồi đấy các bạn ạ. Cái môi này thì tốt nhất là thôi nên hút dung dịch đúng không? Nhưng mà Nga nói rồi, hôm nay mình không nói đến chuyện hút dung dịch đi. Còn nếu mà chúng ta dùng màu thì chúng ta sẽ phải làm như thế nào? Thì các bạn hãy nhìn cái môi này mà xem. Môi này là môi thâm tím, nhưng mà lại đen nữa, vừa đen vừa tím nhé các bạn. Nó không phải tím bình thường, mà nó lại tím đen. Thế mới khủng khiếp. Thế thì với những cái môi mà vừa tím lại vừa đen như thế này ấy, thì cách Nga xử lý sẽ là gì? Thì với cái môi này thì Nga sẽ sử dụng màu đối nghịch với tông tím, đó chính là màu vàng. Và kết hợp với một màu mực gốc trắng để giúp giảm cường độ thâm đen xuống. Đây là Nga sẽ dùng cam sữa mix với màu vàng. Sau đó Nga sẽ đi một cái lớp để cho cái môi này nó bật ra và nó giảm cái độ tím cũng như giảm cái độ đen lại. Và sau đó thì Nga sẽ phủ lại toàn bộ môi này bằng màu cam. Nó khác với cả cái môi thâm đen bình thường nhé các bạn. Môi này là nó có ánh tím ạ, cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể xử lý bằng cái tông màu vàng được nhá. Đây là cái môi này là chúng ta có thể xử lý bằng màu sắc. Tuy nhiên là các bạn hãy xác định luôn một cái tâm thế đối với cái môi này là chúng ta sẽ gặp rất là nhiều trở ngại đấy các bạn ạ. Bởi vì môi này là môi làm rồi, và cái môi này nhìn, nếu mà vạch ra nhìn rất là kỹ thì các bạn sẽ thấy là cái môi này nó rất là dày mực. Và với những cái môi mà rất là dày mực thì nó sẽ có cái độ chai màu, nên là khi các bạn đưa màu vào sẽ khá là khó khăn. Với những cái tình huống môi như thế này thì các bạn nên hạn chế sử dụng mực bột nhá. Và những cái mực nó đặc thì các bạn nên hạn chế, các bạn nên sử dụng những cái dòng mực loãng, mực nước loãng thôi, chứ đừng dùng những cái dòng mực đặc và bột nhiều. Nó sẽ không thể xuống được, bởi vì phân tử mực nó sẽ rất là to. Trên những cái nền môi đã làm rồi như thế này các bạn sẽ rất là khó để có thể vào mực được, vì màu mực nó đã rất là dày rồi nhé các bạn. Và các bạn nên sử dụng đầu kim mảnh thôi nhá. Một bí quyết nữa là nên sử dụng đầu kim mảnh thôi nhé các bạn. Các bạn đừng có dùng những cái đầu kim quá là to thì mực nó sẽ càng khó vào hơn. Dùng những đầu kim mảnh vào mực từ từ thì nó sẽ vào được tối đa. Bởi vì những cái môi nó đã rất là dày màu như thế này rồi ấy, thì nó giống như dạ dày của chúng ta, nó chỉ ăn được một lượng thức ăn thôi. Bây giờ nó đã ăn no một thứ thức ăn rồi thì nó sẽ không muốn ăn các thức ăn khác nữa, nó sẽ không thể nào vào màu được. Thì đấy là chia sẻ của Quỳnh Nga về cái môi này ạ. Nga chia sẻ ở đây và đưa ra cho các bạn các hướng giải quyết. Các bạn hãy lưu về trong máy của mình nhá, và các bạn hãy ghi lại các cái cách xử lý nhá các bạn, để sau này khi mà các bạn gặp phải những cái tình huống môi như vậy ấy, thì các bạn sẽ có cái cách giải quyết mà không cần phải
hỏi ai hết. Mình hiểu bản chất là mình chủ động được trong công việc, đó sẽ là điều tuyệt vời nhất. Bạn Trang Đặng có hỏi em không đi cam sữa mà cam tươi với vàng được không ạ? Trang Đặng ơi, em nên đi cam sữa thì tốt hơn, tại vì cái màu sữa là nó sẽ có một chút trắng ở trong đó, nó sẽ làm nhợt cái môi hơn. Còn nếu em đi cam với vàng ấy thì cũng được, nhưng mà hiệu quả nó sẽ thấp hơn nhá em. Rồi ạ, Nga thấy còn có rất nhiều các câu hỏi về khóa học này, về khóa học của Quỳnh Nga, rồi về cách ủ tê môi, cách chọn kim, chọn mực các thứ vân vân, rất là nhiều các câu hỏi như thế. Thì Nga sẽ lọc ra và Nga sẽ đưa các cái câu hỏi này của các bạn vào từng topic và để trả lời cho các bạn nhé. Còn về khóa học thì bạn nào quan tâm hãy inbox cho Quỳnh Nga nhé. Những bạn nào mà cảm thấy là mình muốn được gặp trực tiếp Quỳnh Nga và học trực tiếp với Nga thì hãy inbox cho Nga. Nga sẽ tư vấn cho các bạn về khóa học, hoặc là Nga sẽ hỗ trợ những bạn nào mà chưa đi học được nhưng mà còn yếu tay nghề, cứ inbox Nga sẽ trả lời. Nga không phải là người rảnh rỗi nhưng Nga là người rất biết giữ lời hứa. Tất cả các bạn inbox Nga đều trả lời hết nhá, 100%. Chỉ có điều là khi mà bận thì Nga sẽ không trả lời ngay được mà sẽ trả lời sau đó nhá. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi livestream của Quỳnh Nga nhá.